Người đàn ông vì chăm sóc quá phụ của đồng đội mà chẳng màng đến sống chết của vị hôn thê mình. Giờ đây vị hôn thê đã hủy hôn với anh ta. Đồng đội lại bảo anh ta cưới góa phụ của mình. Hôm đó, Dịch Vân Thạc đang ăn ở căng tin, thì nghe Lục Giang Đình ở bàn bên nói chuyện vay tiền. Đợi chút, sao anh ta lại đi hỏi vay người khác nữa rồi? Ôi, con bé sốt tới 39 độ. Cậu bảo phải làm sao đây, nếu không đưa tới bệnh viện nhân dân chữa? Lỡ mà ảnh hưởng tới đầu óc, tôi biết ăn nói sao với Kiến Quân đây. Cậu thấy có đúng không? Ừ, đúng là vậy thật, nhưng áp lực của cậu lớn quá rồi đấy. Cậu cũng có cuộc sống riêng mà. Chẳng lẽ cứ chăm lo cho mẹ con họ mãi? Không phải lúc nào cũng nhờ tôi đâu. Lần này Phương Tình gọi tôi, vì bé thần bệnh nặng quá. Cô ấy bảo nếu bé có mệnh hệ gì, cô ấy cũng chẳng muốn sống nữa. Cô ấy là phụ nữ từ quê lên, chẳng học hành bao nhiêu, đến bệnh viện lớn, như ruồi mất đầu, chẳng biết đường nào mà làm. À đúng rồi, cô ấy còn chẳng biết xem nhiệt kế. À, đến mức đó luôn sao? Sao nổi được? Thế cậu dạy cô ấy đi, tôi dạy cả tiếng đồng hồ mà cô ấy vẫn không học được. Sao chậm hiểu thế nhỉ? Đã bảo rồi, cô ấy là người vùng núi, nhà trọng nam khinh nữ. Học hết tiểu học là nghỉ luôn. Nói đến đây, anh ta ngừng lại, thở dài một hơi thật sâu. Nợ anh ấy một lần này, mọi người nhìn anh ta với ánh mắt cảm thông. Người như vậy, sau này không biết còn bao nhiêu rắc rối nữa. Nghe xong chưa? Tôi bảo cậu này, dù cô ấy đáng thương thật, nhưng cậu cũng phải nghĩ cho bản thân chứ. Chẳng lẽ cứ gọi là cậu lại chạy tới? Cứ thế này, cả đời cậu khó mà thoát khỏi họ đấy. Tôi hiểu hết những gì các cậu nói. Tôi biết mọi người đều muốn tốt cho tôi. Nhưng các cậu nghĩ xem, cô ấy chỉ có vậy thôi. Tôi mà không lo thì biết làm sao. Tôi với Kiến Quân cùng quê mà ra. Nói đến đây, anh ta suýt nghẹn ngào. Những người đang ăn ngẩn ra nhìn. Sao thế? Giờ tôi gọi cho Phương Tình đây. Xem bên cô ấy thế nào rồi. Giang Đình, cậu lại đổi điện thoại mới à? Cái cũ đâu? Ngay đổi tôi bán qua yêu hồi thu luôn. Tiện lắm. Gần 2.000 cửa hàng khắp nước. Đặt đơn là có kỹ thuật viên tới tận nơi thu máy miễn phí. Giá ưng thì chuyển tiền tại chỗ. Cái Huawei Mate 60 tôi dùng hơn năm. Vẫn bán được 4.700 đấy. Tin được không? Chắc chắn rồi. Yêu hồi thu là công ty niêm yết mà. Tablet hay laptop không dùng, cũng mang qua đó bán được hết. Giang Đình, kể tiếp chuyện Vương Kiến Quân đi. Kiến Quân thoát ra từ núi sâu khó lắm. Khó hơn chúng ta nhiều. Ngay cả cơ hội đi học cũng chẳng dễ gì có. Hồi bà nội cậu ấy còn sống thì đỡ hơn. Sau bà mất, cậu ấy suýt nữa không được học tiếp. Qua lời kể của anh ta, mọi người mới biết Vương Kiến Quân khổ thế nào. Số Vương Kiến Quân khổ quá trời luôn. Mắt thấy cuộc sống khá lên, thế mà cậu ấy lại ra đi. Tôi chứng kiến cậu ấy từng bước vượt khó. Mỗi lần nghĩ tới việc cậu ấy cố thoát khỏi nhà, rõ ràng đã thành công, vậy mà người lại không còn. Tôi mất ngủ cả đêm, cứ nghĩ là ngủ không nổi luôn. Mọi người im lặng hồi lâu. Đồ ăn trên bàn nguội dần, chẳng ai nuốt nổi. Vợ cậu ấy cũng là người cùng quê, cũng từ núi ra, nghe đâu sinh ra trong nhà trọng nam khinh nữ. Ngày tháng còn khổ hơn cậu ấy. Cậu ấy ít ra còn có bà nội che chở. Phương Tình thì cả nhà ghét bỏ, vì là con gái, đến cơ hội học cũng chẳng có. Giờ Kiến Quân không còn, đối với Phương Tình là cú sốc lớn. Các cậu nói xem, tôi không lo cho mẹ con họ thì phải làm sao? Nghe anh ta nói vậy, những người vừa khuyên anh ta đều im bặt. Lúc này, Dịch Vân Thạc từ bàn bên bước tới. Giang Đình, tôi có ý này. Làm gì chứ? Tôi vừa cãi nhau to với Phù Hoài Nghĩa xong. Giờ anh ta lại muốn gì đây? Cậu cưới luôn Phương Tình đi cho rồi. Dịch Vân Thạc, cậu nói linh tinh gì vậy? Phương Tình là chị dâu tôi mà. Đừng nóng, nghe tôi nói đã. Cậu đúng là người trọng đạo lý quá. Đầu óc không linh hoạt nổi. Thử bỏ qua cái ngại ngùng ấy đi. Cậu nghĩ kỹ xem. Cưới Phương Tình chẳng phải là cách tốt nhất sao? Cậu đừng nói bậy bạ. Sao gọi là bậy bạ được? Nghe chuyện của cậu xong, tôi thấy nếu không chăm sóc mẹ con Phương Tình thì chẳng còn là người nữa. Với lại Kiến Quân đúng là ở một mức độ nào đó đã cứu mạng cậu. Nếu cậu ấy không hy sinh, người ngã xuống có khi lại là cậu. Lục Giang Đình nhíu mày thật chặt. Lòng anh ta biết những lời này đều đúng.
Nhưng sự thật ấy như bàn tay vô hình đè nặng lên anh ta, khiến anh ta chẳng nhúc nhích nổi. Nhưng với tình cảnh của cậu, nếu cưới người khác, chẳng phải hại đời họ sao? Lục Giang Đình hơi động lòng, ngẩng lên nhìn Dịch Vân Thạc. Cậu nghĩ xem, nếu cậu có con gái, cậu có muốn gả nó cho một gã suốt ngày lo chuyện nhà người khác không? Anh ta chưa nghĩ tới, với lại anh ta cũng chẳng có con gái. Dù sao tôi thì không muốn đâu. Cậu nợ là nợ của cậu, chứ đừng kéo theo cô gái vô tội nào vào chứ. Gì mà kéo cô gái vô tội vào? Đã cưới tôi rồi, thì vợ chồng một lòng, phải cùng tôi đồng sức đồng tâm, nên thông cảm cho tôi mới đúng. Thôi xong, anh chàng này hết cứu rồi. Nói lý với người này khó lắm. Dịch Vân Thạc chỉ biết tôn trọng và chúc phúc. Cậu nói đúng, nói đúng. Chúc cậu sớm tìm được một cô nàng cùng cậu đồng cam cộng khổ, và cùng cậu chung một sợi dây xui xẻo nhé. Dịch Vân Thạc nói xong bỏ đi luôn. Vừa về văn phòng đã nhận điện thoại từ Phù Hoài Nghĩa. Anh Nghĩa, mấy hôm nay anh chạy đâu mất vậy? Đang ở ngoài cư. Thế anh gọi tôi có việc gì? Cậu ra ngoài không? Ra làm gì chứ? Anh mời tôi ăn cơm mà. Ăn, chỉ biết ăn thôi. Đúng là mời cậu ăn cơm. Cậu đến không? Đến chứ, sao không đến? Anh báo địa chỉ đi. Tôi tới ngay đây. Tôi đợi cậu ở nhà Trần Sơn. Cũng không gấp. Khoảng 3 giờ chiều, tới là được. Đến sớm tôi không có nhà, 3 giờ nhé. Được. Cứ thế nhé, hẹn vậy. May vừa nãy thấy Lục Giang Đình. Chẳng còn bụng dạ nào mà ăn. Tối nay ăn bù một bữa hoành tráng mới được. Bên này, Phù Hoài Nghĩa đang dọn dẹp nhà Lâm Ngọc Giao. Giao, tới lát nữa quay lại. Nhớ đừng nấu cơm tối nhé. Mua ngoài tiệm mang về. Đắt lắm, tôi nấu ở nhà thôi. Lát nữa là xong ngay. Chẳng mất thời gian đâu. Không mua ngoài, không lãng phí tiền. Đúng 3 giờ chiều, Dịch Vân Thạc đến nhà Phù Hoài Nghĩa. Vừa bước vào đã thấy rau thịt đặt ngay trước mặt. Trong đó còn có cả một con gà sống. Dịch Vân Thạc ngẩn người. Anh Nghĩa, cái gì thế này? Tôi nhớ cậu biết nấu ăn mà. Sao vậy anh Nghĩa? Anh bảo mời tôi ăn cơm cơ mà. Đừng bảo là để tôi tự nấu đấy nhé. Để tôi tự nấu á? Tôi đi chết đây. Thế này mà gọi là mời tôi ăn cơm sao nổi. Anh biến tôi thành đầu bếp nô lệ luôn rồi. Thế cậu ăn không? Nếu mà nấu rồi, tôi chắc chắn ăn chứ sao? Thế chẳng phải được rồi sao? Nhanh tay lên nào. Đi làm thịt con gà trước đi. Dịch Vân Thạc vẫn ngơ ngác chẳng hiểu gì. Anh ta đúng là biết nấu ăn, nhưng tay nghề thì bình thường thôi mà. Hay là ăn đồ ngon nhiều quá? Giờ muốn thử đồ dở tí cho đổi vị. Thôi được, nói trước nhé. Lâu rồi tôi không nấu. Làm chắc không ngon đâu. Anh không được chê tay nghề của tôi đấy. Giao hình như cũng chẳng kén ăn. Chắc không sao đâu ha. Ăn được là tốt rồi. Ôi có câu này của anh tôi yên tâm hẳn. Dịch Vân Thạc bận rộn trong bếp. Phù Hoài Nghĩa đứng bên cạnh nhìn từng chi tiết. Vì anh ta muốn học để nấu cho Ngọc Giao. Dịch, gần xong rồi. Cậu đợi ở đây chút nhé. Đừng ăn vội, tôi ra ngoài tí có việc. Phù Hoài Nghĩa chẳng trả lời gì. Xách thùng rác ra thẳng cửa. Thùng rác là của Lâm Ngọc Giao. Anh ta mang lên trả, tiện gọi cô ấy xuống ăn. Lâm Ngọc Giao đang cắm cúi viết lách. Chẳng phải bảo nghỉ ngơi sao? Sao lại viết tiếp rồi? Viết vài chữ có mệt gì đâu. Coi như nghỉ ngơi luôn đấy chứ. Con khó chịu không? Tôi ổn rồi. Chỉ còn hơi rát họng. Còn lại chẳng sao cả. Tốt rồi, đói chưa? Đói chứ? Xuống ăn thôi. Lâm Ngọc Giao tưởng là đi ăn ngoài tiệm. Không đi đâu, tôi nấu ở nhà đây. Không ra tiệm. Ăn dưới nhà thôi. Tôi với Vân Thạc cùng làm cơm. Làm nhiều lắm đấy nhé. Gì cơ? Anh ấy nấu cơm. Lần này tôi học được thật rồi. Cô thử xem sao. Được thôi, để tôi nếm thử tay nghề anh. Thằng cha này, bảo sao tự nhiên. Mời tôi đi ăn thế nào được. Quan trọng là chẳng phải ra tiệm, mà kéo về nhà. Coi tôi là đầu bếp luôn. Đồng chí Tiểu Lâm, ngồi đây đi nào. Anh lớn vất vả quá. Chuyện nhỏ thôi. Ngồi đi, vừa ra lò xong. Còn nóng hổi đây này. Lâm Ngọc Giao nhìn bàn ăn đầy ắp.
Cô ấy thấy khó tin luôn. Nhất là khi nếm thử một miếng. Hương vị còn khá ngon nữa. Anh Phù, thật là anh làm đấy à? Tôi với Vân Thạc làm cùng nhau. Mặt dày quá. Anh chỉ gói vài củ tỏi. Còn mấy cọng hành lá thôi mà. À đúng rồi, trưa nay tôi ăn ở căng tin, gặp Lục Giang Đình. Nghe nói con trai Phương Tình bị bệnh. Mấy hôm nay tan làm là anh ta chạy qua nhà cô ấy chăm sóc luôn. Tiểu Lâm, cô biết không? À, tôi không biết đâu. À mà, cô biết chuyện nhà Vương Kiến Quân không? Sao hỏi vậy? Tôi chỉ hỏi cô biết không thôi. Tôi không rõ lắm. Chỉ nghe nói nhà nghèo, lại rất hẻo lánh, sống trong núi sâu. Hồi trước cậu ấy học cấp 3 ở huyện. Mỗi tháng nghỉ 2 ngày. Nếu mùa đông, chiều 5:30 tan học. Cậu ấy không về ngay. Phải đợi đến sáng hôm sau. Ủa, sao vậy? Mùa đông tối sớm. Trong núi trời tối là tối mịt luôn. Cậu ấy không về nhà được. Đúng là hẻo lánh thật. Cô chỉ biết có vậy thôi à? Ừ, thỉnh thoảng nghe Lục Giang Đình nhắc tới. Tôi với Vương Kiến Quân cũng không thân. Chỉ gặp một lần năm họ tốt nghiệp cấp 3. Chuyện nhà cậu ấy tôi không rõ lắm. Dịch Vân Thạc chép miệng, thở dài bất lực. Có gì thì nói đi. Có chuyện thì kể ra. Không thì ăn cơm cho đàng hoàng. Đừng chép miệng nữa. Ôi tôi chỉ hơi xót xa thôi. Nói gì thì chúng ta cũng quen Kiến Quân mà. Đúng không? Ừ. Hồi trước tôi thấy cậu ấy thật thà. Ít nói, nhiều làm. Cảm giác dễ bắt nạt lắm. Hay đẩy việc nặng nhọc cho cậu ấy. Lần nào cậu ấy cũng vui vẻ nhận. Chẳng bao giờ kêu ca. Chúng ta còn từng nói xấu sau lưng cậu ấy. Cậu nói xấu cậu ấy? Tôi thì không đâu. Đừng kéo tôi vào. Được được, tôi nói xấu sau lưng cậu ấy. Được chưa? Dịch Vân Thạc hít hít mũi. Giọng nghẹn ngào muốn khóc. Đàn ông con trai mà làm gì vậy? Giờ nghĩ lại, tôi đúng là đáng trách thật. Hai người chẳng ăn uống gì nữa. Ngơ ngác nhìn anh ta. Dịch Vân Thạc kể lại chuyện Vương Kiến Quân mà anh ta nghe được. Nói hết một lượt. Cả nhà ba người họ đúng là đáng thương. Nhưng liên quan gì tới Giao Giao đâu? Tôi bảo chẳng liên quan mà. Tôi còn khuyên Lục Giang Đình nữa. Tôi bảo nếu đã vậy, thì cậu đúng là không thể bỏ mặc họ được. Chi bằng cậu cưới luôn Phương Tình đi. Vậy là danh chính ngôn thuận chăm sóc họ. Chẳng ai nói ra nói vào. Cũng không liên lụy cô gái nào vô tội. Các anh thấy có đúng không? Nhưng Lục Giang Đình chẳng ưng Phương Tình. Đúng rồi, chính là không ưng Phương Tình. Hừ, tôi còn bảo anh ta đạo lý quá. Không vượt qua nổi rào cản trong lòng. Nghĩ kỹ lại, đồng chí Tiểu Lâm, với lời khuyên của cô lúc đầu, anh ta không ưng Phương Tình cũng là bình thường thôi. Trong lúc nói, một cái mông gà bị Phù Hoài Nghĩa nhét vào miệng Dịch Vân Thạc. Đừng nhắc cái gà đáng ghét đó, làm mất cả hứng ăn.